các bạn. Hiện tại bây giờ là nửa đêm rồi. Chi vừa đi chơi với mấy người bạn của chị về, nhưng mà thực sự là không ngủ được nên là sẽ hát về cái ca khúc này. Chị hát các bạn nghe là ca khúc California King Bed của Rihanna. Khi các bạn nghe rồi các bạn để chị ý kiến nha. Thread to thread, note to note, poem to poem, we were always just that close. Crease to crease, toe to toe, flip that felt just like the inside of the rose. So how come when I return my finger, you feel like more than this step between us? In this California Quebec, where 10,000 miles apart, up in California, we'll see all the stars. But your heart on me, my California king.